Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một công thức cà ri rất là ngon của người Malaysia. Nguyên liệu chính là gà và cái cách pha nấu nước cà ri làm sao để cho thiệt là thơm. Mình có thể ăn cùng với cơm nè, hoặc là làm bánh mì ăn chung cũng rất là ngon luôn. Món này mình có thể dùng như bữa ăn hàng ngày hoặc là đãi tiệc đều phù hợp. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp nấu cà ri với Diễm nha. Công thức này á, mình cần 1,2 kg thịt gà. Tùy mình thích, mình có thể dùng nguyên một con gà. Nhà Diễm á, thì thích ăn đùi gà thôi à. Vì vậy Diễm mua hai loại ha, cái đùi trên và đùi dưới. Hoặc là mình cũng có thể dùng một loại. Nấu á, thì mình nên có xương thì cái nước khi mà mình nấu mới ngọt ngon. Và khi nấu á, mình nên chọn thịt có luôn cả phần da. Tại vì như vậy lúc mà mình xào cà ri cái mỡ gà nó ra nó sẽ thơm hơn. Gà này á, bây giờ mình đi rửa sạch, mình cạo những cái phần dơ, sau đó mình mới mình cắt nhỏ. Cái đùi trên của gà thì nó to như vậy, mình có thể cắt cái miếng thịt ra. Như Diễm á, thì Diễm thấy nếu mà mình cắt cái phần thịt ra thì cái phần da nó dễ bị rớt ra khi mà mình nấu đó. Vì vậy Diễm sẽ cắt nó ra làm đôi như vậy. Mình cần một cái dao bén nha, để mình cắt cho cái phần xương á, nó không có bị rụng. Đó, cắt xong mình kiểm tra, nếu mà mình thấy xương rụng thì mình bỏ ra, ăn tránh bị mắc cổ đó. Cái đùi này cũng vậy, mình có thể để nguyên. Diễm thì Diễm thích cắt ra như vậy cho nó dễ thấm đó. Và như Diễm nói đó, nếu mà có cái phần xương rụng thì mình lấy ra ha. Để ướp gà cho thơm thì Diễm có ở đây là 2 cái cây sả. Sả này bây giờ mình sẽ cắt nó ra thành từng đoạn có độ dài khoảng bằng cái ngón tay út của mình á. Sau đó mình sẽ dùng cái cán dao mình đập cho sả nó dập ra. Và mình xé cho nó nhỏ chút ha. Như vậy khi mà mình nấu nó sẽ ra cái mùi thơm hơn. Cho sả vào chung với thịt gà nè. Diễm có ở đây là 1 muỗng canh bột cà ri. Bột cà ri thì Diễm dùng hiệu này. Theo như anh Hùng chia sẻ cho Diễm thì cái hiệu này mới ra đúng cái hương vị của cà ri Malaysia. Tiếp theo Diễm có 1 muỗng canh ớt bột. Tại vì nhà Diễm ăn ít cay Diễm dùng ớt bột của Hàn Quốc, cái màu nó đỏ hơn và nó không có cay nhiều. Còn nếu mà mình ăn cay nhiều thì mình sẽ cho ớt bột loại cay ha. Thật ra nếu mà đúng vị thì mình phải cho ớt bột cay. Cà ri Malaysia rất là cay nha. Diễm nêm thêm vào đây 2 muỗng cà phê bột nêm gà. Để tạo vị mặn cho món cà ri này mình không có nêm muối, nhưng mà mình nêm nước mắm nha. Mình cần 2 muỗng canh. Rồi mình đeo bao tay vào và bây giờ mình trộn cho gà nó thấm đều hết. Gà thấm đều mình thấy rất là dễ biết, cái miếng thịt gà nó sẽ ẩm hơn và nó chuyển sang cái màu vàng nhạt. Tại vì cái màu ớt nó tan ra đó. Là như vậy. Mình bóp mình massage tí xíu cho cái thịt nó thấm thì khi mà mình nấu xong nó đậm đà nó ngon. Mình lấy một cái màng bọc thực phẩm mình đậy kín lại và mình để cho thịt nghỉ 30 phút là mình có thể mang đi nấu được. Trong thời gian này thì Diễm đi giới thiệu những nguyên liệu khác. Diễm có ở đây là 2 củ hành tây đã lột vỏ nha, và Diễm cân được là 350g. Hành tây này bây giờ mình cắt ra thành từng cái miếng nhỏ. Cà ri Malaysia thì không có nêm đường, vì vậy mình sử dụng cái vị ngọt từ củ hành nè, vị ngọt tự nhiên vừa thơm vừa ngon nữa. Tiếp theo Diễm có 30g tỏi Diễm đã lột vỏ rồi. Tỏi này thì bây giờ mình đập ra cho nó dập nha, rồi sau đó mình băm ra cho nhuyễn. Đập ra như vậy thì khi mà mình nấu nó sẽ thơm hơn. Băm nhuyễn như vậy là được. Và một trong những nguyên liệu cần có khi mà nấu cà ri Malaysia đó chính là đậu hũ chiên. Đậu hũ chiên thì mình mua cái loại sẵn như vậy. Ở Na Uy thì mình mua trong tiệm Việt nha. Đó là loại đông đá. Mình mua về mình để tan đá là mình dùng được. Còn nếu mà mình muốn tự chiên đậu hũ thì mình cũng phải chiên cho nó vàng như vậy. Thì khi mà mình nấu nó mới thơm. Cái nước cà ri nó rút vào nó mới đậm đà. Mình cần 100g. Rau củ cho món cà ri này thì mình có đậu bắp. Mình cần 100g. Đậu bắp thì mình mua cái loại rau bắp nhỏ thì nó sẽ vừa dặn hơn, nó ngon hơn. Nhưng mà hôm nay Diễm mua nó có cái loại lớn này thôi. Đậu bắp mình không có cắt nha, mình chỉ cắt cái phần cuống nhẹ ở trên như vậy. Rồi mình rửa cho sạch. Tiếp theo mình có 100g đậu đũa.
Đậu đũa này thì mình mua trong tiệm Việt là có. Mình rửa sạch, sau đó mình sẽ cắt cái phần đầu ở trên. Rồi mình cắt ra thành từng đoạn có độ dài khoảng bằng ngón tay út là được. Và một trong những nguyên liệu để tạo thêm cái mùi thơm cho món cà ri này đó chính là lá cà ri. Mình cần khoảng 20 lá nha. Hôm nay Diễm quay cái bao bì lá cà ri cho mình xem, tại vì hôm bữa Diễm chia sẻ công thức tương kim hương thì nói không phải là lá cà ri. Đây là lá cà ri nha. Và đợt này Diễm mua cái lá nhỏ đó, vì vậy Diễm thấy nó thơm hơn là hôm bữa mua cái lá hơi to. Và một nguyên liệu cuối cùng để tạo nên cái mùi thơm đặc trưng cho cà ri đó chính là tương kim hương. Mình cần 2 muỗng canh. Cách làm tương kim hương thì Diễm đã có chia sẻ rồi. Mình làm sẵn tương này và mình bảo quản trong tủ lạnh, khi mà mình xào nấu, nhất là nấu cà ri rồi nè, mình cho vào thơm lắm luôn. Còn nếu mà mình không có tương kim hương thì mình phải nêm cái mắm tôm loại đặc nha, như vậy mới làm tăng thêm cái hương vị cho cà ri. Lấy một cái chảo lớn, Diễm cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Phần hành hồi nãy mình đã cắt nhỏ đó, mình cho vào. Mình để lửa lớn và bây giờ mình xào cho cái hành này nó vừa thơm và nó chuyển sang màu nâu nhạt, giống như là mình làm hành nó thành caramel vậy. Như vậy vừa tạo độ ngọt cho nước cà ri, tạo cái mùi thơm, đồng thời cũng giúp cho cái nước cà ri nó sệt hơn, rất là ngon. Mình lưu ý là mình đảo thiệt là đều nha, tránh cho hành bên dưới nó bị cháy. Lúc này rất là thơm luôn. Khi mà mình thấy hành nó chuyển sang cái màu nâu nhạt như vậy là đạt rồi. Thì mình hạ xuống lửa trung bình nha, mình đừng để cái lửa lớn. Đó, Diễm hạ xuống số 7 nè. Rồi mình đảo sơ. Cái lúc mà Diễm hạ lửa, Diễm chỉnh camera thì ở dưới nó cũng cháy tí xíu. Bởi vậy mình phải đảo thiệt là nhanh tay nha. Mình lấy tỏi đó mình cho liền vào. Rồi mình đảo đều khoảng chừng 15 cho tới 20 giây cho tỏi nó vừa thơm chứ không có vàng nha. Nếu vàng thì nó sẽ có cái vị đắng. Rồi mình cho vào 1 muỗng canh bột cà ri. Mình đảo thiệt là đều tay, khoảng thêm 30 giây nữa cho cái bột cà ri nó thơm. 1 muỗng canh bột cà ri này là 1 muỗng canh đầy nha, Diễm cân được 10 gram. Khi mà mình nghe cái mùi bột cà ri nó thiệt là thơm, mình lấy phần gà đã ướp đó mình cho vào. Lúc này mình có thể chỉnh lửa lớn hơn tí xíu, Diễm chỉnh lên số 8 và mình đảo thiệt là đều cho thịt gà nó săn lại. Lưu ý là đảo đều nha, tại vì cái phần dưới chảo nó tiếp xúc nhiệt nhiều, nó dễ bị cháy, nhất là mình dùng cái bếp điện từ nè. Mình đảo cho tới khi mà mình thấy thịt gà nó săn lại. Nó chín chắc cũng khoảng 50-60% á. Rất là thơm. Thì lúc này mình mới lấy nước mình cho vào nha. Đó, mình thấy thịt gà nó săn lại. Lượng nước thì Diễm cho 600ml. Cái này là vừa xăm xắp mặt gà luôn. Lưu ý là lượng nước nó phải xăm xắp mặt gà như vậy ha. Mình đảo nhẹ bên dưới tránh cho gà nó bị cháy. Rồi mình để cái lửa lớn cho nồi gà này sôi lên. Lúc này mình nêm nếm gia vị lại một lần nữa. Thì Diễm nêm vào đây 2 muỗng canh nước mắm. Với cái liều lượng nước và cái gia vị này thì Diễm thấy rất là vừa ăn. Cái món cà ri này thì nó phải đậm đà chứ nó không có lạt ha. Mình đợi cho nồi cà ri sôi lên, thỉnh thoảng mình đảo bên dưới lên chút nha. Khi mình thấy nồi cà ri bắt đầu nó sôi thì mình lấy đậu hũ chiên mình cho vào. Rồi mình dùng cái cây trộn nè và mình ấn cho cái đậu hũ này nó ngập trong nước. Như vậy thì nó rút cái nước cà ri vào trong đậu hũ, khi mà mình ăn nó đậm đà, rất là thơm. Mình giữ cái lửa trung bình này và mình nấu trong vòng 10 phút nha. Mình nấu như vậy cho thịt gà nó chín nè, và cái nước cà ri nó cũng thấm vào trong đậu hũ. Sau 10 phút thì lúc này mình mới lấy nước cốt dừa mình cho vào. Diễm cho vào 400ml nha. Nước cốt dừa thì Diễm dùng cái hiệu này. Theo như công thức của anh Phi Hùng chia sẻ cho Diễm thì anh dùng 200ml coconut cream. Nhưng mà Diễm thấy nếu mà mình khui cái lon nước cốt dừa 400ml mình dùng hết luôn thì nó tiện hơn. Cho nước cốt dừa vào thì mình cũng đảo đều. Rồi mình đợi cho cái nồi cà ri nó sôi trở lại. Mình giữ làm sao cho nó sôi nhẹ như vậy và mình nấu thêm 15 phút nữa. Như vậy thì gà nó chín kỹ ngon, không quá mềm mà cũng không quá dai.
Mình có thể nếm lại nha. Lúc này mình nếm là được rồi đó. Mình nếm làm sao cho cái vị nó đậm đà là ngon. Tùy cái loại gà mình dùng thì cái gà này Diễm thấy mình cho nước vào mình nấu tổng cộng 25 phút là rất là ngon. Nó không quá mềm mà cũng không có bị cứng. Lúc mà gà đạt rồi thì mình sẽ lấy đậu đũa nè, rồi mình lấy đậu bắp nè và lá cà ri đó mình cho vào. Mình giữ nước sôi như vậy nha. Mình lấy cái cây trộn đó mình ấn cho đậu đũa nè, đậu bắp nè và cái lá cà ri thấm vào trong nước. Mình giữ cho cái nồi cà ri nó sôi như vậy và mình nấu thêm 1 phút nữa là cái rau cải này nó mềm. Mình đừng có nấu lâu quá thì rau cải mềm, mất đi cái màu xanh cũng không có ngon. Sau 1 phút thì Diễm cho thêm vào 2 muỗng canh tương kim hương, trộn đều thêm một lần nữa, vậy là mình đã nấu xong nồi cà ri rồi. Cách nấu nhanh gọn mà cái mùi thơm và cái gia vị đậm đà rất là ngon luôn. Món cà ri này thì mình ăn nóng hoặc là mình ăn nó còn ấm thì sẽ ngon. Diễm thấy mình để ở đây đợi khoảng chừng 30 phút cho giống như cái nước nó sệt lại chút và nó thấm vào trong rau cải, ăn nó đậm đà càng ngon nữa. Món cà ri này thì tùy mình thích ha. Mình có thể ăn chung với cơm nè, ăn chung với bún nè, hoặc là ăn chung với lại bánh mì như là bánh mì Việt Nam cái vỏ giòn Hôm nay thì nhà Diễm ăn Diễm làm cái bánh mì naan của Ấn Độ, tại vì Victu nhà Diễm nó rất là thích. Bánh mì naan của Ấn Độ thì làm rất là đơn giản, mình không cần phải có máy nhồi bột gì hết. Công thức thì Diễm có chia sẻ rồi, Diễm để cái link ở phần miêu tả video nha. Cái này là Diễm có phết thêm tí xíu bơ tỏi lên trên, thơm lắm. Nếu mà nhà mình có tiệc hoặc là cuối tuần mình muốn làm một món ngon cho gia đình mình thì Diễm thấy cái món này rất là phù hợp để thay đổi khẩu vị. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được món cà ri thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.